Giống với những khám phá sơ khai về khủng long, Allosaurus đã bất chợt xuất hiện trong những chiếc thùng phân loại sau khi mẫu hóa thạch của nó được khai quật ở miền Tây nước Mỹ vào cuối thế kỷ 19. Hãy cùng mình tìm hiểu những sự thật thú vị về loài khủng long nổi tiếng này nhé. Allosaurus từng được gọi là Enchiridimus. Loài khủng long này ban đầu được đặt tên là Enchiridimus, tiếng Hy Lạp có nghĩa là khoang cơ thể, bởi nhà cổ sinh vật học nổi tiếng người Mỹ Joseph Leidy. Và bắt đầu từ nửa cuối những thập niên 70, chúng mới được gọi tên chính thức là Allosaurus. Bữa trưa yêu thích của Allosaurus là Stegosaurus. Các nhà cổ sinh vật học đã khai quật được bằng chứng chắc chắn rằng Allosaurus săn mồi hoặc ít nhất là đôi khi đụng độ với loài Stegosaurus. Một đốt sống của Allosaurus xuất hiện vết thương bị đâm thủng khớp với kích thước và hình dạng chiếc gai ở đuôi của Stegosaurus, và xương cổ của Stegosaurus cũng có vết cắn mang dấu hiệu riêng của loài Allosaurus. Chúng ta thấy một tình huống chạm chết chúa cũng băng hà đến từ vị trí của Allosaurus. Allosaurus liên tục rụng răng và thay răng. Giống với nhiều loài khủng long săn mồi trong thời đại trung sinh, trừ cá sấu hiện đại, Allosaurus liên tục phát triển, rụng và thay răng, mỗi chiếc có độ dài trung bình khoảng 8 đến 11 cm. Một điều đáng kinh ngạc là loài khủng long này chỉ có khoảng 70 chiếc răng, 35 chiếc ở hàm trên và 35 chiếc ở hàm dưới ở mọi thời điểm. Vì có rất nhiều mẫu hóa thạch của Allosaurus nên bạn có thể mua được những chiếc răng Allosaurus chính hãng với giá cả hợp lý, chỉ vài trăm đô la một chiếc. Vâng, vài trăm đô la một chiếc thì mình nghĩ rằng sẽ phải bán thận nếu như muốn mua nguyên hàm. Chi Allosaurus ít nhất phải phân thành 7 loài riêng biệt. Trong lịch sử thì ban đầu Allosaurus được chia thành các chi được cho là mới trong ngoặc kép của khủng long chân thú, chẳng hạn như Criosaurus, Labrosaurus, Epentherius. Tuy nhiên các chi này hiện đã bị loại bỏ. Khi kiểm tra thêm thì chúng được xem là các loài của chi Allosaurus. Cho đến nay có 3 loài Allosaurus được thừa nhận rộng rãi. Allosaurus gracilis được chỉ định vào năm 1877 bởi nhà cổ sinh vật học nổi tiếng người Mỹ Othniel C. Marsh. Allosaurus europaeus được dựng vào năm 2006 và Allosaurus lucasi được dựng vào năm 2014. Hóa thạch Allosaurus nổi tiếng nhất là Big Owl. Vào năm 1991, sau một thế kỷ khám phá Allosaurus, các nhà nghiên cứu ở Wyoming đã khai quật được một mẫu hóa thạch gần như hoàn chỉnh, được bảo tồn một cách tinh xảo mà họ nhanh chóng gọi là Big Owl. Thật không may, Big Owl đã không sống một cuộc sống hạnh phúc. Phân tích bộ xương của nó cho thấy nhiều vết gãy và nhiễm trùng do vi khuẩn, khiến con khủng long thiếu niên dài 8 mét này chết tương đối sớm và đau đớn. Vậy cho nên làm khủng long ăn thịt cũng khó lắm chứ đâu phải đâu chuyện đùa. Allosaurus là một phần của nhóm khủng long được gọi là Theropod, tức khủng long chân thú. Allosaurus sống trong kỷ Jura từ 150 đến 155 triệu năm trước. Allosaurus được phát hiện vào năm 1877 bởi Othniel Charles Marsh ở Colorado, Hoa Kỳ. Auler có cổ ngắn và hộp sọ hẹp, dài, to một cách bất thường, tương tự với các loài khủng long chân thú ăn thịt lớn khác. Nhưng khác với các loài khủng long chân thú khác ở chỗ, nó có một cặp sừng nhỏ phía trên mắt. Đây là phần mở rộng của xương tuyến lệ trong hộp sọ. Nó cũng có những đường gờ chạy dọc từ chóp của xương mũi đến chiếc sừng đó. Miệng của loài khủng long này chứa hàng chục chiếc răng sắc nhọn dạng răng cưa ở mép trước và mép sau. Các xương hình thành chóp mõm hay là răng tiền hàm, gồm 5 chiếc răng, trong khi xương mang răng chính của hàm trên và hàm dưới có từ 14 đến 17 chiếc răng cho mỗi hàm. Theo phân tích năm 1976, răng của nó có thể rụng dễ dàng trong quá trình ăn thức ăn và cũng nhanh chóng được thay thế liên tục bằng những chiếc răng khác. Cơ thể to lớn của Allosaurus được đỡ bởi 2 chi sau mạnh mẽ và một chiếc đuôi to lớn. Mỗi bàn có 3 ngón chân để chịu trọng lượng của nó và cũng có móng ở bên trong. Theo một nghiên cứu năm 2007 trên tạp chí Proceedings of the Royal Society B, các mô hình của Allosaurus cho thấy rằng nó có thể đạt tốc độ đến 33,8 km/h. Như vậy là vận động viên điền kinh Usain Bolt vẫn có thể cho thanh niên Allosaurus này ngửi khói. Allosaurus đã ăn gì? Auler chủ yếu ăn thịt các loài khủng long ăn cỏ lớn. Auler có khả năng giết chết các loài sauropod cỡ trung, tức khủng long ăn cỏ cổ dài, hoặc các loài sauropod cỡ lớn đang bị ốm hoặc bị thương, chẳng hạn như Apatosaurus. Nó là kẻ săn mồi dữ tợn và hung hãn.
vì người ta phát hiện ra những dấu răng của nó trên đốt sống của Apatosaurus. Loài khủng long này có thể hoàn toàn săn được một con Apatosaurus khỏe mạnh, trưởng thành nếu nó đi săn theo đàn, mặc dù còn nhiều tranh cãi về việc liệu rằng những con khủng long này có thể hợp tác với nhau hay không, vì chúng có thể hung dữ với nhau. Giống với khủng long bạo chúa và các loài động vật ăn thịt lớn khác, Allosaurus có lẽ cũng vừa ăn xác thối và vừa săn mồi. Max Brucker nói rằng toàn bộ quan niệm về động vật ăn thịt thuần túy so với động vật ăn xác thối thuần túy là mâu thuẫn với thực tế của sinh thái học. Ngày nay tất cả các loài ăn thịt ở đầu chuỗi thức ăn đều là những kẻ cơ hội. Chúng đơn giản chỉ tiêu thụ lượng thịt sẵn có đối với chúng vào bất kỳ thời điểm nào. Một nghiên cứu năm 2001 trên tạp chí Nature cho thấy rằng dù có hộp sọ to lớn nhưng Allosaurus lại có lực cắn yếu hơn cả cá sấu, sư tử và báo. Vì vậy, một số nhà nghiên cứu tin rằng loài khủng long này có thể sử dụng hộp sọ của nó như một chiếc rìu nhỏ, dùng hàm trên để ăn trọn con mồi và sau đó xé thịt bằng những chiếc răng nhọn của nó. Allosaurus còn được gọi là cụ tổ của loài khủng long bạo chúa. Không giống với khủng long bạo chúa chỉ có 2 ngón ở mỗi bàn tay, loài Allosaurus có 3 ngón ở chi trước của nó. Tên Allosaurus có nghĩa là thằn lằn khác lạ vì nó mang những đốt sống nhẹ bất thường và đó không phải là đặc trưng của các loài khủng long nói chung. Kẻ thù tự nhiên của Allosaurus non là những con khủng long ăn thịt có 2 chân và to lớn từ phân bộ Theropoda. Ở tuổi 15, Allosaurus đã phát triển hoàn toàn và cũng trưởng thành về mặt giới tính. Allosaurus là quái vật nổi tiếng của bộ phim The Lost World vào năm 1925, bộ phim đầu tiên dành riêng hoàn toàn cho loài khủng long. Do có hàm răng to và sắc nhọn, Allosaurus có thể tấn công những loài khủng long lớn hơn chúng, chẳng hạn như Stegosaurus và các loài sauropod nặng gần 50 tấn. Allosaurus là loài khủng long ăn thịt và ăn khoảng 27 kg thịt mỗi ngày. Những con vật này săn theo nhóm nhỏ, cho phép chúng hạ gục ngay cả những con mồi lớn nhất, theo cách tương tự như những con raptor. Auler non có thể ăn côn trùng như chuồn chuồn, rết và các loài động vật nhỏ khác. Sau đó khoảng 2 tuổi, Auler có thể ăn những con khủng long nhỏ. Cánh tay của Allosaurus dài hơn của khủng long bạo chúa với những móng vuốt lớn. Da có màu xanh lục hoặc nâu với các sọc đỏ nhạt dần trên lưng. Loài khủng long này có thể dài 12 m, cao hơn 5 m và nặng khoảng 1,4 tấn. Chế độ ăn: Allosaurus có khoảng 70 chiếc răng nhọn cong vào trong. Auler dựa vào việc xé thịt và cắn để khuất phục con mồi, nhiều hơn là dùng sức mạnh tuyệt đối có thể làm gãy xương con mồi. Khi còn sống, Allosaurus là một trong những loài khủng long ăn thịt lớn nhất. Con loài khủng long bạo chúa đáng gờm và nặng hơn nhiều sẽ không xuất hiện cho đến 50 triệu năm sau. Mặc dù Auler là một loài khủng long khá cồng kềnh, nhưng các nhà khoa học cho rằng nó là một loài có tốc độ rất nhanh. Môi trường sống của Allosaurus: những kẻ săn mồi hàng đầu này đã sống ở những môi trường khác nhau. Nhìn chung, môi trường sống của chúng là vùng bán khô cằn, là vùng có cả mùa mưa và mùa khô. Một số hệ sinh thái mà những loài khủng long này có thể đã sinh sống bao gồm đồng bằng ngập lụt, rừng lá kim, sa van, rừng phòng hộ với các cây dương xị lớn. Có khả năng những sinh vật này sống chủ yếu ở các vùng ngập nước lộ thiên và thỉnh thoảng đi vào các khu vực có nhiều rừng hơn. Đơn giản là vì chúng quá lớn nên các khu rừng sẽ khó đi vào hơn. Allosaurus và con người: con người chúng ta rất may mắn vì chưa bao giờ phải chạm trán Allosaurus. Những con khủng long này đã tuyệt chủng rất lâu trước khi con người bắt đầu đặt chân lên trái đất. Việc thuần hóa: bởi vì Allosaurus đã tuyệt chủng từ rất lâu trước khi chúng ta xuất hiện. Con người chưa bao giờ thuần hóa Auler với bất kỳ cách nào. Thêm vào đó, nếu loài này vẫn còn tồn tại thì việc thuần hóa có thể là một nhiệm vụ bất khả thi. Trừ phi bạn có bánh thuần chủng của Doraemon thì lại khác. Có thể chọn Allosaurus làm thú cưng không? Không đâu nhé. Việc sở hữu một loài động vật ăn thịt dài hơn 9 m như một con thú cưng không phải là một ý tưởng hay ho. Allosaurus sẽ là một con vật nuôi khủng khiếp đó. Chăm sóc cho Allosaurus: bảo tồn những sinh vật khổng lồ này trong vườn bách thú sẽ rất khó khăn, bởi nơi ở của chúng không chỉ cần đến một cái hàng rào khổng lồ và vững chắc mà còn đòi hỏi một lượng thức ăn phi thực tế để nuôi chúng. Nếu chúng còn sống đến ngày nay, rất khó có vườn thú nào có thể chứa những con Allosaurus, vì hóa đơn tiền thịt sẽ hơi bị cao. Có bằng chứng hóa thạch về các cuộc nội chiến giữa các con cùng loài. Tuy nhiên, đó có thể là kết quả của những cuộc chiến giành quyền thống trị hoặc quyền giao phối. Cách sinh sản của Allosaurus:
Giống như hầu hết các loài khủng long khác, chúng ta biết rất ít về các hình thức giao phối và chiến lược sinh sản của chúng. Mặc dù chúng ta không biết chúng chọn bạn tình như thế nào, chúng ấp trứng trong bao lâu hoặc khi nào đạt đến độ tuổi trưởng thành về mặt giới tính. Nhưng các nhà khoa học đã suy đoán một số chi tiết về cách chúng nuôi con non. Các nhà khảo cổ học đã tìm thấy những chiếc xương bị gặm của các loài khủng long ăn cỏ to lớn ở xa với những hóa thạch còn lại của chúng. Họ ước tính rằng đây có thể là thức ăn do khủng long cha mẹ mang về cho những con allosaur non. Cấu trúc tai của allosaur trông giống tai của cá sấu, và vì vậy Allosaurus có lẽ có thể nghe rõ nhất ở tần số thấp và sẽ gặp khó khăn với những âm thanh ở tần số khác. Khứu giác nhạy bén và dường như rất thích hợp để phát hiện mùi hương, mặc dù phạm vi phân tích mùi hương tương đối nhỏ hẹp. Allosaurus có một cặp sừng ngắn được sử dụng trong chiến đấu và có lẽ là biểu tượng của sự thống trị. Những chiếc sừng này thậm chí có thể che mắt khỏi ánh nắng mặt trời. Một chiếc kính râm mới tiện lợi làm sao. Allosaurus là một thành viên của Saurischia, tức khủng long hông thằn lằn trong phân lớp khủng long. Điều này có nghĩa là mặc dù Allosaurus không có quan hệ họ hàng gần với thằn lằn, nhưng chúng có xương chậu có hình dạng tương tự của thằn lằn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.